Bịch bánh này khá là quen thuộc với tất cả mọi người, người lớn và người em bé luôn. Bịch bánh này thứ mấy quên rồi, thứ 6. Bắt đầu. Không biết thuật tay vô với. Đúng rồi, Như đúng. Trúng cái cạn của nó. Các bạn, hôm nay chúng ta sẽ chơi đoán bánh nha. Ở đây mình có rất nhiều loại bánh luôn. Bây giờ mình sẽ mở từng bịch. Rồi hai bạn này sẽ đoán đó là bánh gì nha. Ăn cái là nha chứ cắm nhiều á. Ăn hết bịch luôn. Mỗi lần đoán được ăn hết bịch luôn cũng được nữa. Bây giờ mình bắt đầu bịch bánh đầu tiên. Không bạn nào được Thí nha. Rồi. Đâu rồi, cái lỗ đâu rồi? Thí là Cái bị lỗ trừ đâu điểm. rồi? Bánh mực, đúng không? Bánh mực. Mực đúng rồi, bánh mực đúng nhưng mà mực gì? Ăn đi mới biết. Mực để coi. Đâu lỗ đâu trời. Mực cay hả? Mực giòn hả? Mực đúng rồi đó. Mực gì? Mực lăng hả? Mực lăng bột. Sai rồi. Mực lăng phô mai. Mực lăng muối ớt. Rồi mở mắt ra. Đây là bánh mực lăng muối ớt. Không bạn nào đoán được hết. Bây giờ đến bịch bánh thứ 2 nha. Ôi chỉ biết mực. Đây là bịch bánh thứ 2. Đây, đoán đi, nhanh lên. Bạn nào được điểm đầu tiên? Bánh bí đỏ. Đúng rồi, Út Quy nói trước. Út Quy chưa ăn nghe mùi là biết luôn. Chùm ăn bánh. Một điểm, Út Quy được 1 điểm. Yeah. Hồi nãy Quy làm vậy nè chứ. Đến bịch bánh thứ 3 nha. Bánh thứ 3. Bắt đầu. Đổ lọc này vô với. Bánh gì vậy? Bánh tôm gì nè? Bánh gì quên rồi? Như bánh phô mai. Bánh phô mai. Đúng rồi, Út Quy nói bánh phô mai trước. 2 điểm cho Út Quy. Qua vòng tròn. Bây giờ đến bịch bánh thứ 3 nha. Đây là bịch bánh thứ 4. 1, 2, 3 bắt đầu. Cái lỗ đâu rồi? Bánh này là Đây cái hai tay lỗ đây rồi. bánh boca vị bò bít tết đúng không? Đúng không? Xem. Đúng rồi, đây là boca vị bò bít tết. Út Bị lâu quá, Út Bị lấy có cái bánh không cũng lâu nữa. Không thấy cái lỗ. Dạ, Út Bị được mấy điểm rồi? 2 điểm, mình như 1 điểm. Rồi bắt đầu bịch bánh thứ 5 nha. Đấu quá là căng thẳng luôn. Bây giờ mình đến bịch bánh thứ 5. Nhắm mắt lại. Trời ơi, ăn gian hả? Đây. Bắt đầu. Tìm cái lỗ nhanh lên. Bánh cà chua. Đúng rồi. Tại vì cầm cái bánh cái hình của nó đặc biệt, hình gì vậy? Hình dấu cộng mà. Hình miếng cà chua nè, đúng rồi. Để coi trên quảng cáo thấy nó căng, thấy nó hình vậy nè. Đúng rồi. Bây giờ là kết quả là tỷ số bây giờ đang là 3-1 đúng không? Đến bịch bánh tiếp theo thứ 6 nha. Bịch bánh này khá là quen thuộc với tất cả mọi người, người lớn và người em bé luôn. Bịch bánh này thứ mấy quên rồi, thứ 6. Bắt đầu. Không biết thuật tay vô với. Cái lỗ. Đúng rồi, Như đúng. Trúng cái cạn của nó. Tự nhiên Như được 2 điểm. Tự nhiên đang Như thật vô hả? Học ngoài kia Bi lấy cái tay Như ra, định kéo tay Như ra để mình bóc vô Bi ăn. Tỷ số là 4-2 đúng không? 4-2. Rồi đến bịch bánh thứ 7. Xin lỗi các bạn, đây là bịch bánh thứ 8 chứ không phải thứ 7 nha. 1, 2, 3 bắt đầu. Đừng làm gì vậy? Đừng chanh chanh. Nát hết bánh chứ. Bánh này nhìn là bánh tôm hả? Bánh tôm hả? Bánh tôm. Thiếu. Tôm cay. Đúng rồi, bánh tôm cay. Chính xác. Trên vàng luôn á. Út Bị là hả vua ăn bánh luôn. Tỷ số bây giờ là 5-2 nha. Nhắm mắt lại nha. Đây là bịch bánh thứ 9. 1, 2, 3. Ôi. Bánh này là bánh bắp phô mai đúng không? Bánh bắp phô mai. Chính xác, Như đúng rồi. Chưa rồi. 5-3 đúng không? 5-3. Nữa khó gỡ nữa. Bánh bắp phô mai. Đây là bịch bánh thứ 10. 1, 2.
1, 2, 3 bắt đầu. Tôi lấy à, bấm bắp vào sô-cô-la. Phải bánh bắp không? Bấm bắp sô-cô-la. Bánh bắp sô-cô-la hả? Vậy là đúng rồi, bánh bắp sô-cô-la. Bắp rang sô-cô-la. Rang sô-cô-la. Hay quá, trời ơi, ăn cái gì cũng biết hết. Trên trường ăn này hoài. Trên trường bán có một bịch bánh này. Rồi bây giờ đến bịch thứ 11. Bây giờ là 6-3 nha các bạn. Bây giờ là bịch bánh thứ 11. 1, 2, 3 bắt đầu. Bánh gà. Bánh gà hả? Chính xác. Rồi đỡ ngoài được cái đùi. Hay vậy ta. Cầm bịch bánh là biết liền. Tỷ số là 6-4. Trời ơi, bạn Quỳnh Như đã rút ngắn tỷ số rồi nha. Lớp cũ quỳ trên sao bông. Bịch bánh thứ 10 mấy các bạn? 12 hay 13 gì đó quên rồi. 1, 2, 3 bắt đầu. Bánh cua. Bút bi nói trước rồi. Bóp muốn nát Hay bánh quá, luôn. tỷ số bây giờ là 7-4 hả Như? 7-4. Đúng rồi. Thứ 13, không có hí nha hai bạn kia. 1, 2, 3 bắt đầu. Tôi Đừng có bóp nát bánh hết, không biết đoán không? Con này bánh trà xanh đúng không? Bánh trà xanh Bánh hả? mía. Hả? Trà xanh. Đâu tôi coi coi. Bánh mía. Bánh trà xanh. Sai hết. Đoán lại đi nha. Bánh trà xanh vị dừa. Sai luôn. Bánh vị dừa. Bánh mía vị dừa. Sai. Bánh dừa. Sai. Thôi, mở mắt ra đi. Người ta là bánh đậu xanh chứ không phải bánh trà xanh. Rồi, không có ai ghi điểm trong bài này hết nha. Để cho cầm cho ăn, để con cầm con ăn luôn. Đây là bịch bánh thứ 14. 1, 2, 3 bắt đầu. Đây. Bánh da heo. Bánh da heo đúng rồi. Hay quá. Ăn. Kết quả là nhiêu? Ủa tỷ số là nhiêu? Con ăn đâu mà con ăn. 8-4 đúng không? Dạ. 8-4. Út Bi gấp đôi Quỳnh Như luôn. Bây giờ đến bịch bánh cuối cùng nha các bạn. Bịch bánh cuối cùng. Các bạn sẵn sàng chưa? 1, 2, 3 bắt đầu. Bánh gì đây? Tôi không còn biết tên. Bánh gì đấy? Không biết tên. Bịch cuối cùng này khó quá, không ai đoán được các bạn ơi. Không biết tên. Củ gì tím nè. Có một Đúng rồi, tím đúng rồi đó. Tím đúng rồi đó Như. Cố gắng lên. Bánh là dở à? Nhớ coi cái gì Củ tím. hành tím. Sai rồi. Khoai lang xinh tím. Chính xác. Khoai lang thì có đại dính nè. Quỳnh Như với một tỷ số áp đảo. Nó là 9-4. Nhà mình là 9 nè, nhà bạn Quỳnh Như là 4. Rồi bây giờ người thắng cuộc sẽ đưa ra hình phạt cho người thua cuộc nha. Hình phạt đó là gì? Bây giờ bạn phải thục dầu 10 cái. Ôi, bây giờ thực hiện liền. 1 nè, 2 nè, 3 Tội nghiệp quá. 5 nè, 6 nè, 7 nè, 8 nè, 9 nè, 10 nè. Xong. Được ăn bánh mà bị thụt dầu hả con? Đã kết thúc rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video lần sau. Bye bye.